Chào mừng quý anh chị đã quay trở lại với kênh Vietinvest của chúng tôi ngày hôm nay. Trước tiên thì tôi xin kính chúc quý anh chị có thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Và tôi muốn cảm ơn quý anh chị đã dành thời gian quý báu của mình để cùng tôi tìm hiểu về đầu tư thị trường tài chính tại Canada. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu thị trường chứng khoán được hình thành như thế nào. Vậy ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu video. Trước tiên là video này chỉ dành cho mục đích giáo dục và tôi không phải cố vấn. Và đây là ý kiến riêng của chúng tôi và không khuyên anh chị đầu tư với bất kỳ hình thức nào. Và chúng tôi có một lưu ý nhỏ, đó là chúng tôi làm video để nêu lên quan điểm riêng của mình. Vì chúng tôi hiểu rằng mỗi anh chị đều có quan điểm khác nhau trong đầu tư, và chúng tôi làm vì mục đích giáo dục và dành cho những anh chị quan tâm tới thị trường tài chính Canada. Đầu tiên là tại sao thị trường chứng khoán lại được hình thành? Thì thị trường chứng khoán được tạo ra với mục đích để huy động vốn cho các công ty để mở rộng. Và đây là thị trường chứng khoán theo cách đơn giản hóa. Chữ A sẽ đại diện cho nhiều công ty phát hành cổ phiếu để huy động vốn, và họ sẽ phát hành cái mà chúng tôi gọi là chứng chỉ cổ phiếu để đổi lấy số tiền nhận được. Chữ B được tượng trưng cho TSX, là một tòa nhà trên phố Bay ở Toronto, và nó có hệ thống giao dịch điện tử. Chữ C ở đây được đại diện cho các cá nhân và tổ chức mua bán cổ phiếu của các công ty khác nhau, và lợi nhuận có thể là sự tăng giá của cổ phiếu hoặc cổ tức, hoặc là cả hai. Và ai sẽ là người mua và bán cổ phiếu của các công ty khác nhau? Nó bao gồm những nhà đầu tư, cá nhân, và những công ty, quỹ đầu tư, và những ngân hàng, những quỹ hưu trí, vân vân. Vậy thì cổ phiếu được hình thành như thế nào? Thì tôi có một ví dụ nhỏ dành cho các anh chị. Ví dụ như đây là một công ty A, và một công ty A là một công ty đang kinh doanh trong lĩnh vực khoan dầu, và công ty A đang có cơ hội để xây dựng một giàn khoan trên biển. Và công ty A tính toán rằng sẽ cần phải mất số vốn ban đầu là khoảng 1 tỷ đô cho các khoản để chi phí xây dựng. Tuy nhiên thì công ty A chỉ có 200 triệu để đầu tư và còn thiếu 800 triệu còn lại. Vậy công ty A phải làm sao để có tiền xây dựng? Và các ngân hàng sẽ không cho công ty A vay 800 triệu vì họ sẽ không chấp nhận rủi ro và mạo hiểm. Vì nếu công ty A kinh doanh không thành công thì sẽ trả khoản vay như thế nào? Nhưng ngân hàng sẽ quan tâm đến hình thức cho vay nợ, chẳng hạn như trái phiếu. Giả sử như ngân hàng cho vay 100 triệu, với yêu cầu còn lại là để huy động 700 triệu, công ty A liền phát hành cổ phiếu để huy động vốn. Ở đây số tiền còn thiếu là 700 triệu, thì giả sử như công ty A phát hành 100 đô trên một cổ phiếu, tức là 7 triệu cổ phiếu để bán ra cho công chúng, được thông qua các tổ chức đầu tư, hay còn gọi là huy động 700 triệu từ thị trường. Vậy thì tại sao mọi người lại mua cổ phiếu của công ty A? Tại vì công ty A là một công ty uy tín trong lĩnh vực đầu tư dầu mỏ và có hệ thống quản lý chuyên nghiệp. Và việc mở rộng thị trường vào giàn khoan sẽ mang tới lợi nhuận lớn cho công ty A. Trong trường hợp đó, giá cổ phiếu của công ty A từ 100 đô sẽ tăng lên 150 đô. Lợi nhuận là 50% đầu tư ban đầu của mình. Vậy làm thế nào để chúng ta có thể mua bán giao dịch cổ phiếu? Và đây là tóm tắt đơn giản về hoạt động mua bán và giao dịch cổ phiếu thông qua tài khoản môi giới tự định hướng. Anh chị có thể mở tài khoản ngân hàng và tự mình quản lý tài khoản giao dịch trên máy tính của mình. Ví dụ anh chị có thể sử dụng một môi giới EasyWeb của TD Bank mà tôi cũng hay sử dụng. Thì nhà đầu tư sẽ nhập lệnh mua hoặc bán qua máy tính hoặc điện thoại của mình. Nếu lệnh mua và lệnh bán giống nhau thì giao dịch sẽ được thực hiện. Và có hai loại nhà đầu tư. Thứ nhất là các nhà đầu tư cá nhân, và thứ hai là các tổ chức. Nó bao gồm như các ngân hàng, các quỹ hưu trí, các quỹ đầu tư, vân vân. Và hiện tại các anh chị có đang giao dịch cổ phiếu hay không? Hoàn toàn là có thể nếu anh chị có tài khoản RRSP trong quỹ đầu tư. Và tôi có một ví dụ về quỹ đầu tư IGFI Canadian Equity Series B. Quỹ đầu tư này đặt mục tiêu mang lại sự tăng trưởng dài hạn bằng cách đầu tư chủ yếu vào chứng khoán ở Canada. Và quỹ sẽ không đầu tư quá 30% tài sản của mình vào chứng khoán ở nước ngoài. Và đây là chi tiết các khoản đầu tư của quỹ này. Ví dụ như 8% danh mục đầu tư của quỹ này nằm trong ngân hàng Royal Bank.
5,2% số vốn tại TD Bank và 4,5% số vốn tại Scotiabank BNS. Và câu hỏi được đặt ra là anh chị hãy tìm hiểu xem các ngân hàng này hoạt động riêng lẻ như thế nào. Anh chị cũng có thể tự mình mua các cổ phiếu của các ngân hàng đó mà không cần phải tốn các phí quản lý của các quỹ đầu tư. Và chúng ta hãy cùng xem ví dụ của Royal Bank. Ở đây thì chúng ta sẽ có những vùng an toàn để mua vào và bán ra. Như anh chị cũng có thể thấy, chúng ta có thể mua vào ở những thời điểm cổ phiếu trong tình trạng quá bán. Lúc đó thì RSI và Stochastic sẽ dưới 30 hoặc gần đáy 30. Thì thông thường lúc đó tôi sẽ đưa vào danh mục theo dõi và mua vào với hình dạng tích sản. Ví dụ như anh chị có thể thấy như tháng 5 2022, tháng 7 2022, tháng 10 2022, tháng 1 và tháng 3 và tháng 11 2023. Đó là những thời điểm mà chúng tôi đã mua vào và chúng tôi bán ra khi có lợi nhuận và giá vùng quá mua. Và ở TD thì tôi cũng làm điều tương tự. Anh chị có thể thấy ví dụ như tháng 7 2023, tháng 3 2023 và tháng 11 2023. Và BNS cũng như vậy. Vào tháng 11 2022 và tháng 11 2023, chúng tôi đã bắt đầu tích sản. Và còn có rất nhiều cơ hội khác trên thị trường chứng khoán trong thời điểm hiện tại. Nếu anh chị không nắm bắt, anh chị sẽ lại bỏ lỡ. Và tôi hy vọng video này đã giúp anh chị hiểu thêm cách mà thị trường chứng khoán được hình thành. Và nếu anh chị có bất kỳ câu hỏi nào, anh chị có thể để lại trong phần bình luận ở bên dưới. Và đừng quên like và đăng ký kênh của chúng tôi để biết thêm nhiều nội dung liên quan đến tài chính và đầu tư. Dành cho các anh chị muốn tìm hiểu thêm về đầu tư thị trường tài chính tại Canada, hãy vào trang web vietinvest.ca của chúng tôi để nhận thêm tài liệu miễn phí mà chúng tôi chia sẻ và cập nhật mới nhất trong thị trường tài chính Canada. Và cuối cùng tôi xin cảm ơn thời gian quý báu của các anh chị và xin chúc tất cả các anh chị có một buổi tối thật ấm áp bên gia đình và người thân của mình.